Xin chào các bạn, trong video lần trước tôi có nói rằng truyền thống sĩ phu nhất định phải chuyển giao bằng chữ Hán, tức là ngay cả đã phiên dịch thành tiếng Việt hiện đại rồi nhưng vẫn phải tham khảo phiên bản chữ Hán. Nhưng có một điều đáng chú ý là truyền thống sĩ phu tất nhiên là một di sản lịch sử, nhưng trong lịch sử Trung Hoa cũng có thể nhìn thấy một số tính tiêu cực, và đó không phải là tôi tự nói thôi, cũng có nhiều người Trung Hoa ngày xưa cũng có nói đến. Và để các bạn có thể hiểu biết điều đó một cách thú vị hơn, tôi sẽ lấy Tây Du Ký làm ví dụ. Các bạn thân mến, tôi tin rằng các bạn đều rất quen với câu chuyện của Tây Du Ký rồi, cho nên tôi thì không cần giới thiệu nữa. Nhưng tôi không chắc các bạn có biết tác giả là ai không. Tác giả của Tây Du Ký là Ngô Thở Ân. Ngô Thở Ân là một người thầy nhà Minh, và các bạn đều đã biết rồi, nhà Minh là vương triều cuối cùng của người Hán. Tại vì sau nhà Minh là nhà Thanh, hoàng đế nhà Thanh là người Mãn. Và thật ra trong nhà Minh sự ảnh hưởng của Nho giáo rất mạnh, có thể nói là mạnh nhất so sánh với các vương triều Trung Hoa. Và chế độ khoa cử của nhà Minh cũng là được chấp hành một cách nghiêm túc nhất. Tại vì trong nhà Minh chỉ có người đỗ khoa cử mới có thể làm quan được, ngay cả là hậu duệ của hoàng tộc, hậu duệ của gia tộc cung thực cũng không thể. Cho nên trong triều đình nhà Minh, mỗi quan lại đều có học vấn rất cao. Có thể nói rằng trong nhà Minh, truyền thống sĩ phu đã đến mức đỉnh cao. Nhưng chính là vì vậy, vấn đề truyền thống sĩ phu cũng bị lộ ra một cách hiển nhiên nhất. Theo tôi, tác giả của Tây Du Ký Ngô Thở Ân chính là có nhìn thấy điều đó, cho nên mới viết ra Tây Du Ký để nói mỉa mai về truyền thống sĩ phu. Tức là thật ra Tây Du Ký là một tiểu thuyết châm biếm chính trị, và khi tác giả sáng tạo ra vai trò của Tôn Ngộ Không, thật ra cũng có tơ mình vào vai trò. Tức là Tôn Ngộ Không có phản ánh tâm tình của Ngô Thở Ân. Thật ra khi Ngô Thở Ân sáng tạo ra Tây Du Ký, ông không phải là sáng tạo từ công số không. Tại vì trước khi đó đã có một số ca kịch Trung Hoa có biểu diễn câu chuyện tương tự với Tây Du Ký rồi. Bây giờ người ta có tìm thấy một kịch bản có tên là Đại Tần Tam Tầm Thủ Kinh Thơ Thoại. Tức là trước khi Ngô Thở Ân viết ra Tây Du Ký đã có một kịch bản nói về Tần Tăng đi lấy kinh rồi. Và bây giờ nếu chúng ta so sánh kịch bản này với Tây Du Ký thì có thể hiểu biết Ngô Thở Ân có tự sáng tạo ra cái gì. Đầu tiên, trong kịch bản, Tần Tăng có 6 người đi lấy kinh, và bỗng nhiên có một người tú tài mặc quần áo màu trắng muốn hỗ trợ Tần Tăng đi lấy kinh. Và tú tài đó tự xưng mình là Mỹ Hầu Vương Tờ Hoa Quả Sơn, và sau đó Tần Tăng đặt tên thành Hầu Hành Giả. Tất nhiên đó là nguyên hình của Tôn Ngộ Không, nhưng trong kịch bản không có giới thiệu xuất thân của Mỹ Hầu Vương này. Tức là không có câu chuyện của Mỹ Hầu Vương trước khi gặp mặt với Tần Tăng, và trong kịch bản cũng không có Chớ Ba Giấy và Sa Tăng đi lấy kinh cùng nhau, cũng không có yêu quái muốn ăn thịt của Tần Tăng. Vì vậy chúng ta có thể nhận định rằng câu chuyện mà trước khi Tôn Ngộ Không gặp mặt với Tần Tăng, vai trò của Chớ Ba Giấy và Sa Tăng, yêu quái muốn ăn thịt của Tần Tăng, ba yếu tố này chính là Ngô Thở Ân tự sáng tạo ra. Và theo tôi, đó là có mục đích nói mỉa mai về truyền thống sĩ phu. Các bạn thân mến, tôi tin rằng các bạn đều có biết rằng trước khi Tôn Ngộ Không gặp mặt với Tần Tăng, từng có phá nát thiên cung và bị Phật tổ Như Lai đánh bại, sau đó bị giam cầm dưới một ngọn núi. Vì có Tần Tăng giải thoát cho nên mới đi lấy kinh cùng nhau. Và trước khi Tôn Ngộ Không phá nát thiên cung, Tôn Ngộ Không là học phép thuật từ Bồ Đề Tổ Sư. Nhưng Bồ Đề Tổ Sư không chỉ là thầy giáo của Tôn Ngộ Không, hình như điều đó không có nói rõ ràng trong tiểu thuyết. Nhưng trên thực tế, theo giáo lý của Phật giáo, Bồ Đề Tổ Sư là học sinh lớn nhất của Phật tổ Như Lai. Cho nên theo giáo lý của Phật giáo thực tế, thật ra Phật tổ Như Lai là ông thầy của Tôn Ngộ Không. Quay trở về tiểu thuyết, sau khi Tôn Ngộ Không học được phép thuật rồi, và trước khi Tôn Ngộ Không phá nát thiên cung, thiên đình từng có chiêu ăn Tôn Ngộ Không có 2 lần. Lần thứ nhất là để Tôn Ngộ Không chăm sóc con ngựa, nhưng Tôn Ngộ Không không mãn nguyện, cho nên có lần thứ hai. Lần thứ hai là để Tôn Ngộ Không làm Tề Thiên Đại Thánh, nhưng mà thật ra chức vị của Tề Thiên Đại Thánh không có quyền lực thực tế, không có việc làm, cho nên cuối cùng Tôn Ngộ Không cảm thấy bị nhục nhã, cho nên mới phá nát thiên cung. Nhưng vào sự chiêu ăn 2 lần này, chúng ta có thể nhìn thấy cái gì? Theo tôi, chúng ta có thể nhìn thấy rằng
thật ra Tôn Ngộ Không là một ngày thất bại trên quan trọng. Và tác giả Ngô Thợ Ân cũng là một ngày thất bại trên quan trọng. Ngô Thợ Ân là đến 56 tuổi mới được bổ nhiệm làm phó huyện lệnh. Huyện là tân Mỹ địa phương rất nhỏ, chỉ cao hơn Lạng Giang một cấp. Huyện lệnh đã rất nhỏ rồi, phó huyện lệnh là nhỏ hơn. Và sau đó Ngô Thợ Ân cũng không được thăng chức và phải đi nghỉ hưu. Tại sao Ngô Thợ Ân là thất bại thế? Tất nhiên không phải là Ngô Thợ Ân không có tài năng. Ông là tác giả của Tây Du Ký. Chỉ là ông không giỏi làm bài thi khi đi thi khoa cử. Ông chỉ có tư cách tú tài. Trong chế độ khoa cử của nhà Minh, đi thi khoa cử đầu tiên là đi thi cấp huyện, sau đó là cấp tỉnh, cấp kinh thành, cuối cùng là cấp hoàng cung. Ngô Thợ Ân là tú tài. Tú tài chỉ có đỗ thi cấp huyện thôi, tức là cấp thấp nhất. Nội dung khoa cử là德thơ của Nho giáo, tức là liên quan đến tu dân tính tình và đạo đức. Ngô Thợ Ân không giỏi làm bài thi, ý là Ngô Thợ Ân không giỏi làm bài văn về Nho giáo, tức là liên quan đến tu dân tính tình và đạo đức. Theo tôi, điều đó có thể giải thích tại sao Ngô Thợ Ân có viết rằng Tôn Ngộ Không là học phép thuật từ một nhân vật Phật giáo, tức là Bồ Đề Tổ Sư, và khi phá nát thiên cung phải nhờ Phật Tổ Như Lai giúp đỡ. Theo tôi, đó là vì Ngô Thợ Ân ám chỉ Nho giáo vô dụng. Tại vì trong thời đại của Ngô Thợ Ân chỉ có những người rồi làm bài văn về Nho giáo mới có thể làm quan lớn. Và trong tiểu thuyết, những thần quan lớn của thiên đình đều không thể ngăn cản được Tôn Ngộ Không phá nát thiên cung. Ý là những thần quan lớn đều là tổ rắc. Giống với trên thực tế, những quan lớn rồi về Nho giáo trong nhà Minh đều cũng là tổ rắc. Và những người thực sự có tài năng, ví dụ Tôn Ngộ Không, phép thuật là học từ Bồ Đề Tổ Sư, tức là học sinh của Phật Tổ Như Lai, và cuối cùng cũng phải nhờ Phật Tổ Như Lai để thu phục. Điều đó là ám chỉ trên thực tế những người rồi về Nho giáo đều không có tài năng. Các bạn thấy trong tiểu thuyết thiên đình là đại diện chủ lưu và chính thống, tại vì chỉ có thiên đình mới có thể cho cung danh, tức là cho làm quan. Tôn Ngộ Không là xuất thân từ Hoa Quả Sơn, không có công danh, cho nên đối với thiên đình, Tôn Ngộ Không hình như là một thổ phi. Tôn Ngộ Không là vì muốn có công danh cho nên mới tiếp nhận sự chiêu an của thiên đình, và sau đó phát hiện thiên đình thực sự vô dụng, cho nên mới phá nát thiên cung. Cuối cùng là vì Phật Tổ Như Lai mới bị thu phục, và Phật Tổ Như Lai là không thuộc về hệ thống thiên đình, tức là không phải thuộc về chủ lưu. Và sau đó Tôn Ngộ Không đi lấy kinh là đi lấy kinh Phật. Kinh Phật không phải là tư tưởng chủ lưu của đất nước Trung Hoa, mà là tư tưởng chủ lưu của Tây Thiên. Theo tôi, toàn câu chuyện của Tây Du Ký là nói chủ lưu vô dụng, đối ứng với thực tế ý là nói Nho giáo vô dụng. Thế những người làm quan lớn là người như thế nào? Theo tôi, đó chính là do Chư Bát Giới và Sa Tăng đại diện. Các bạn thân mến, cả Chư Bát Giới và Sa Tăng đều vốn là làm quan trên thiên đình, sau đó có phạm sai lầm cho nên mới bị đẩy xuống trần gian. Sau đó nghe theo Quan Thế Âm Bồ Tát cho nên mới đi lấy kinh cùng với Tần Tăng. Trong tiểu thuyết so sánh với Tôn Ngộ Không, tất nhiên Chư Bát Giới và Sa Tăng đều không phải là người có tài năng nhiều lắm. Và trong ấn tượng phổ biến, Chư Bát Giới là gian xảo hơn, còn Sa Tăng là ngây thơ hơn. Nhưng dù sao cả hai nhân vật này đều không phải là người tốt, tại vì trước khi gặp mặt với Tần Tăng, cả hai nhân vật này đều có ăn thịt người, tức là làm hại người ta. Nhưng cũng có thể nói rằng Chư Bát Giới là gian xảo hơn, còn Sa Tăng là ngây thơ hơn. Sa Tăng vốn là quyền liêm đại tướng trên thiên đình, tại vì làm vỡ chén lưu lý ở Hồi Bản Đảo trong lúc say rượu cho nên bị đẩy xuống trần gian. Và không chỉ là bị đẩy xuống trần gian, Ngọc Đế cũng có mệnh lệnh mỗi 7 ngày sẽ có phi kiếm đâm suốt cơ thể của Sa Tăng mấy trăm lần. Trừng phạt này rất là nặng. Còn Chư Bát Giới vốn là thiên bổng nguyên soái trên thiên đình, vì có tán tính về Hằng Nga, bị Hằng Nga đấu với Ngọc Đế, đáng lý phải bị tội chết, nhưng được Thái Bệ Kim Tinh xin thả, cho nên chỉ bị đẩy xuống trần gian, không có trừng phạt khác. Các bạn thấy Sa Tăng phạm sai lầm rất nhẹ nhưng trừng phạt rất nặng, còn Chư Bát Giới phạm sai lầm rất là nghiêm trọng nhưng trừng phạt không nặng. Tại sao? Tại vì có Thái Bệ Kim Tinh xin thả. Trong tiểu thuyết không có viết rõ ràng, nhưng theo tôi
chúng ta có thể suy đoán chấp ba giấy có hối lộ Thái Bệ Kim Tinh mà không phải là hai nhân vật này có mối quan hệ bạn bè. Tại vì trong tiểu thuyết có viết rằng có một lần Tôn Ngộ Không và chấp ba giấy tâm bạn bè làm thế nào để giải cứu Tưởng Tăng. Bỗng nhiên có một ông già xuất hiện và để lại một thiệp mời. Trong thiệp mời có viết rằng ông già có tên là Lý Trường Kinh. Sau đó ông già biến mất. Sau đó chấp ba giấy hỏi Tôn Ngộ Không Lý Trường Kinh là ai. Tôn Ngộ Không trả lời rằng đó là danh hiệu của Thái Bệ Kim Tinh. Và sau đó chấp ba giấy ngay lập tức quỳ xuống và nhìn mặt trời, nói rằng chính vì có Thái Bệ Kim Tinh sinh thả cho nên mình không có bị tội chết. Khi Thái Bệ Kim Tinh xuất hiện, chớp mà với chấp ba giấy, Thái Bệ Kim Tinh không có nói xin chào, chấp ba giấy cũng không có nói xin chào, thậm chí chấp ba giấy không biết danh hiệu của Thái Bệ Kim Tinh. Tuy toán trên thực tế, thật ra khi chấp ba giấy sắp bị tội chết, nó có hối lộ một quan lại nào đó là quan lại của thiên đình, nhưng chỉ là quan nhỏ thôi. Tại vì chấp ba giấy cũng chỉ là quan nhỏ. Sau đó quan lại đó có đi hối lộ Thái Bệ Kim Tinh. Thái Bệ Kim Tinh là quan lớn trên thiên đình, cho nên ngay cả Thái Bệ Kim Tinh có giải cứu chấp ba giấy, nhưng thật ra họ không có mối quan hệ bạn bè. Chấp ba giấy và Sa Tăng đều từng có làm quan trên thiên đình và đều không phải là người tốt. Sự khác biệt chỉ là chấp ba giấy có biện pháp có thể nhờ một quan lớn để giải cứu mình, tức là Thái Bệ Kim Tinh sinh tạ. Còn Sa Tăng ngây thơ hơn, không có biện pháp cho nên mới phải chịu khổ. Và cả hai nhân vật này đều không có tài năng, tại vì mỗi lần đều phải nhờ Tôn Ngộ Không giải cứu. Đối ứng với thực tế của tác giả, tức là Ngô Thợ Ân, tức là thời đại nhà Minh, là ám chỉ những quan lại trong triều đình đều không có tài năng. Ngay cả họ rất thông thạo với nhau giáo, tại vì có tổ thi khoa cử, tuy rất có học vấn nhưng thật ra đều không phải là người tốt, thậm chí vô dụng. Và cuối cùng có một nhân vật là vô dụng nhất, đó chính là Tưởng Tăng. Các bạn thân mến, trong tiểu thuyết, Tưởng Tăng là một nhân vật rất thuần khiết, rất tốt bụng, nhưng luôn luôn có tranh cãi với Tôn Ngộ Không. Tại vì Tưởng Tăng quá tốt bụng, không biết phải đề phòng người ta, có nhiều lần bị yêu quái lừa đảo phải nhờ Tôn Ngộ Không giải cứu. Và trong tiểu thuyết có một sự sắp đặt, đó là nếu ăn thịt của Tưởng Tăng thì có thể trường sinh bất tử, cho nên có nhiều yêu quái muốn ăn thịt của Tưởng Tăng. Theo tiểu thuyết, đó là vì Tưởng Tăng vốn là đệ tử thứ hai của Phật tổ Như Lai, từng có trải qua sự tu hành của 10 kiếp, cho nên thịt của Tưởng Tăng có thể làm người ta trường sinh bất tử. Tưởng Tăng có tu hành 10 kiếp, cho nên thịt của mình có thể làm người ta trường sinh bất tử. Nhưng bản thân Tưởng Tăng không thể bảo hộ bản thân mình để tránh bị yêu quái ăn, phải nhờ Tôn Ngộ Không bảo hộ. Theo tôi, Ngô Thợ Ân là ám chỉ những người thực sự có làm theo Nho giáo, tức là thực sự có tu dân tính tình, có tốt bụng như Tưởng Tăng, thật ra đều không có năng lực bảo hộ bản thân mình. Tức là chính vì mình tốt bụng cho nên mới dễ bị người ta tận dụng. Giống với Tưởng Tăng có tu hành 10 kiếp cho nên mới làm yêu quái muốn ăn thịt của mình. Trong tiếng Trung, ăn có ý là tận dụng lợi thế của một người nào đó. Ví dụ, 我吃定你了, ý là tôi ăn tình bạn, có ý là bạn phải phục vụ tôi. Hoặc 我被吃得死死的, ý là tôi bị ăn một cách chết mất, có ý là tôi bị người ta tận dụng, không thể thoát ra. Nói chung, 4 ngày đi Tây Thiên lấy kinh, Tưởng Tăng là ám chỉ những người thực sự có làm theo Nho giáo nhưng là vô dụng và dễ bị người ta lừa đảo. Tôn Ngộ Không, người mà thực sự có tài năng là vì không có học theo Nho giáo, tại vì thầy giáo của Tôn Ngộ Không là nhân vật của Phật giáo. Chấp ba giấy và Sa Tăng vốn là quan lại nhưng không phải là người tốt, trái ngược với giáo lý của Nho giáo. Cho nên tôi mới nói rằng Tây Du Ký là một tiểu thuyết nói mỉa mai về Nho giáo trong nhà Minh, tức là nói mỉa mai về truyền thống sĩ phu. Thật ra không chỉ là Tây Du Ký, trong nhà Minh cũng có nhiều tiểu thuyết nói mỉa mai về chính trị và sĩ phu, chỉ là Tây Du Ký là nổi tiếng nhất. Cũng có một tiểu thuyết rất nổi tiếng, đó chính là Kim Bình Mai, nhưng tôi không thể nói ở đây, tại vì nếu tôi nói thì video hôm nay sẽ trở thành 18 cục. Và series tôi nhìn tiếng Việt đã kết thúc ở đây. Trong video tiếp theo sẽ là một series mới có tên là Món ăn và văn hóa. Xin các bạn tiếp tục theo dõi kênh của tôi, và nếu có thể xin donate cho tôi. Cảm ơn các bạn, mình hẹn gặp lại trong video tiếp theo. Bye bye.